Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ bánh mì chảo nha. Bánh mì với hành, chỉ với 3 nguyên liệu đơn giản đã có cái món bánh mì ngon cho bữa sáng và bữa tối rồi. Bánh thì mềm xốp, bên trong thì tách lớp dễ dàng nè. Một món bánh mì còn đơn giản hơn cả bánh mì hamburger. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp thực hiện luôn nha. Trước hết đó là mình dùng đây 300g bột mì đa dụng, là khoảng 2 chén ăn cơm á. Còn bên này là một cái trứng gà lớn cho nó béo ngon, 4g men khô, một muỗng cà phê loại men làm bánh mì, men ngọt, và hành lá chút các bạn sắc vô cho cái bánh của mình nó thơm. Bên đây là một muỗng canh vung đường cát, thêm chút xíu muối để cho bánh nó đậm đà hơn. 150ml nước bình thường thôi, còn thích béo ngon hơn thì các bạn dùng sữa tươi là không đường nha. Rồi cho muỗng canh đường vào trong thau. Cái men ngọt này là phải có đường, cho nên là mình phải dằn thêm chút đường mới nở được. 150ml nước, trộn thật là đều lên nha, cho hỗn hợp của mình nó tan đường cái. Nếu mà men mà các bạn không còn hoạt động thì mình cứ đậy kín, mình chờ 10 phút. Còn đây là men mới nên là mình đập cái trứng gà mình cho vô để làm luôn à. Trứng gà giúp cho cái bánh của mình nó xốp và nó béo phần bột hơn, không có cần dùng bơ, bánh vẫn ngon. Hành lá mình cắt nhỏ nhỏ cho vô luôn. Cái bánh mì hành không thể thiếu chính là hành lá. Hành lá cắt nhỏ, hành này là hành hoa nó mới thơm nha. Rồi mình cho tiếp muối vô nè. 2 chén bột mì đa dụng tương đương 300g thì mình dùng ở đây là bột hoa ngọc lan. Cái bánh nó sẽ mềm hơn so với cái loại bột đa dụng thông thường. Thì các bạn dùng hiệu nào cũng được nha, có loại nào thì cứ dùng loại đó. Cái độ protein khoảng 11 á, là bánh của mình nó ngon, đừng có cao quá cái độ xốp nó cũng giảm. Trộn thật là đều xong thì mình thấy bột nó phủ đều nước, vậy là vừa nè. Các bạn đừng có sợ nó khô nha, cứ trộn đều đi. Thêm vào một chút dầu ăn để cho mình nhồi nó dễ hơn, nó không bị dính tay. Nhồi đều cho nó quyện lại một khối. Nếu mà ăn nhiều hay ăn ít thì các bạn cũng có thể nhân chia cái công thức này lên. Mình gập bột lại để cho phần bột nó láng mịn hơn, rồi cái bắt đầu mình ủ bột và không có cần phải nhồi kỹ đâu ha. Mình chờ ở đây 1 tiếng đồng hồ tại vì trời cũng đang nắng. Quay qua bên đây mình làm phần bột dầu thì mình có tỷ lệ là 1 bột mì đa dụng và 2 dầu nóng sôi, cho vô vào cái trộn thật đều. Mình có được cái hỗn hợp bột dầu để chút mình quét, giúp cho bánh nó tách lớp. Mình ủ 1 tiếng đồng hồ là được rồi, tại vì trời nóng á, còn nếu trời mát thì các bạn ủ luôn 2 tiếng. Khi nào mà mình thấy khói bột nó nở lên gấp đôi lúc ban đầu là được nha. Bột lúc này rất là mịn luôn. Mình sẽ túm nó lại rồi cái lấy ra khỏi cái thau luôn ha, cho nó qua cái tấm thảm bột. Cái tấm thảm này là chống dính, thì các bạn bấm vào góc trái video mình có để sản phẩm xem, mua ủng hộ kênh mình với nha. Bây giờ mình rắc ra một ít bột khô, tại vì nó hơi dính quá chừng nè. Rắc chút xíu bột phủ lên, mình nhồi trở lại cho cái phần bột nó láng, chứ không cần nhồi kỹ, trong vòng 1 phút là được rồi. Dàn mỏng rồi cái mình chia bột luôn. Đây mình sẽ chia ra làm 6 cái bánh nha. Cái bánh cũng vừa lớn á, nếu các bạn thích bánh nhỏ hơn thì cũng có thể chia làm 8. Lận từ bên ngoài vào trong mỗi một cục bột cho nó tròn. Từ cái phần ở bên ngoài nó sẽ láng hơn á, còn các bạn không lận là bên ngoài nó sẽ hơi sần sùi. Một chút mình cán ra cái bánh không được đẹp. Phủ một chút xíu bột khô lên để cho nó đừng có bị dính, rồi mình sẽ cán mỏng. Cái bước này á, nếu mà thích cho lớp nó nhiều á, thì các bạn cán thật là mỏng luôn. Còn thích mà cái lớp nó vừa vừa thì cán vừa thôi ha. Mình quét bột dầu lên là nó sẽ tách lớp. Nhớ phủ chút xíu bột mì khô á, thì nó không có bị dính tay đâu. Mình cán nó cũng dễ, bột nó cũng không có co rút nữa. Phủ chút bột mì, rồi bây giờ sẽ quét cái bột dầu lên. Dàn thật là mỏng cho nó phủ đều cái miếng bột luôn nha, để cho bánh của mình nó tách lớp ngon. Cắt ra một cạnh vậy nè, rồi mình sẽ xếp nó lại, xếp sát vô để cho nó tạo cái lớp bánh. Cái cách làm bột dầu này cũng áp dụng cho bánh bía luôn, cũng ngon lắm nha. Đơn giản mà làm dễ thành công. Túm cho nó đều cái mép. Cái mép này là quan trọng nè, các bạn túm không đều một chút nữa mình nướng phần bột dầu nó bị ló ra bên ngoài. Rồi sẽ cán á, phủ một chút bột là bắt đầu mình cán mỏng.
Cán cái bước 2 này các bạn cán từ từ thôi nha, đừng có cho nó ló bột dầu ra thì nó không tách lớp. Xong rồi nè, 6 miếng bột mình đã phủ bột dầu, mình cán mỏng rồi, mỏng vừa chứ đừng có mỏng quá. Chuẩn bị chảo dầu, cho dầu nó nóng, một ít dầu thôi, đừng có cho dầu nhiều quá nha, tại vì bánh này là bánh mình rán chảo chứ không phải là mình chiên, nên là dầu ít thôi. Cho nó nóng chảo thì mình trở cái mặt lại một cái, rồi các bạn đậy nắp cho nó có hơi, nhớ là để lửa thiệt là nhỏ luôn nha, cho nó chín đều. Chút xíu thì mình quay trở lại mình kiểm tra xem cái đế bánh nó vàng chưa, chứ các bạn đừng có nướng lâu quá là nó bị khét. Mình lật nó lại nè, nó cũng vàng đều xung quanh này, đậy nắp nướng tiếp cho nó chín. Khi mà hai mặt bánh nó vàng đều là bánh nó thơm ngon lắm. Bánh lúc này là mình thấy nó chín đều rồi, xem cái mặt ở bên dưới nữa là được rồi. Để hơi lâu nên nó hơi khét chút xíu rồi. Cái đầu tiên lấy nó ra mình nướng tiếp luôn ha. Cái bánh thứ hai nè, mình canh lửa cho nó nhỏ thiệt là nhỏ, bánh nó chín đều mà nó vàng ngon, nó không bị khét. Nướng lần lượt cho đến hết phần bột, nhanh lắm, nướng chút xíu là xong bánh nè các bạn. 6 cái bánh mình làm trong chút xíu à, không có cần là nướng gì hết á. Bánh nướng chảo mà nó thơm phức ngon, giống y như là mình nướng lò, không có mất công nữa. Trở hai mặt bánh cái là nó chín. Bánh nướng xong thì nó mềm xốp, ở bên ngoài cái viền thì nó giòn nhẹ. Bánh này đặc biệt là phải xốp, cầm lên nó mềm tay là bánh nó mới ngon nha. Bánh mì lớp, một món bánh mì của Thổ Nhĩ Kỳ, một món bánh rất là nổi tiếng luôn á, mà mình thấy làm lại đơn giản nữa, không cần phải lò nướng, mình nướng bằng cái chảo, bếp ga hay là bếp than gì mình cũng làm được, không có cần dùng đến khuôn điện, ai cũng sẽ dễ dàng thực hiện ngay tại nhà thưởng thức. Mình làm sẵn vậy nè, ăn rất là tiện, làm bữa sáng các bạn thưởng thức thêm bơ đậu phộng vô cũng ngon, hoặc là các bạn ăn thêm trứng chiên, xúc xích chiên rồi ha, kẹp vô cũng ngon luôn. Ăn không vậy là mình thấy cũng ngon lắm rồi, đầy đủ dinh dưỡng ở trong đây, vừa có tinh bột, chất béo và trứng. Bánh thơm phức luôn á, nó dậy cái mùi hành lá và thơm cái mùi bánh nướng, men nở nữa, không có cầu kỳ nhồi bột gì hết. Bánh mặn mặn, ngọt ngọt nhẹ nhẹ, ăn ngon lắm các bạn, không bị ngán, không hề bị quá ngọt mà cũng không quá mặn nữa. Có trứng cho nên cũng béo ngon. Bây giờ cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình nha. Nếu chưa đăng ký thì vui lòng đăng ký ủng hộ kênh và bấm vào góc trái video xem sản phẩm mua ủng hộ mình nha. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.